Hello cả nhà, đừng quên nhấn nút đăng ký ủng hộ và trở thành hội viên trên kênh nhé. Cô gái xinh đẹp nhất trong làng, mỗi ngày đều bị người ta kéo vào hẻm nhỏ. Mỗi lần cô gái đều khóc trong ngõ. Nhưng không ai để ý đến cô ấy. Nhưng một lát sau, cô gái tỉnh dậy, lại sẽ tươi cười đi đến bên cạnh kẻ lưu manh, nhẹ nhàng nói với anh ta đừng chơi bài cả ngày, nhớ làm việc chăm chỉ. Tên nó là Tiểu Điệp, mọi người đều gọi hắn như vậy, bởi vì người tốt bụng. Sau khi tốt nghiệp đại học, Tiểu Điệp ở lại làng giúp người thân hỗ trợ sản xuất. Mọi người đều tôn trọng cô ấy. Có một ngày sắp bão, hắn được nhờ hái trái cây. Kết quả bị cây đập trúng đầu, từ đó đầu cô ấy bị hỏng. Hắn không điên, mà là chức năng bộ nhớ bị hỏng. Mỗi khi thức dậy, hắn sẽ quên hết những chuyện xảy ra hôm nay. Cô ấy bị tai nạn vào ngày mùng 7 tháng 9. Vì vậy, cô ấy thức dậy mỗi ngày. Tôi cứ tưởng mình sống vào ngày mùng 7 tháng 9. Cô ấy thức dậy mỗi ngày, sẽ đi từng nhà để thông báo cho mọi người. Báo sắp đến rồi, mọi người nhớ hái trái cây nhé. Lúc đầu mọi người rất thương cô ấy, bởi vì mỗi xu kiếm được trong làng, tất cả đều có sự giúp đỡ của cô ấy. Nhưng thời gian lâu rồi, mọi người cũng mất kiên nhẫn với cô ta. Tôi không muốn nói chuyện với cô ấy mỗi ngày một lần. Cho đến một ngày, một lão già độc thân quẻ quạt đột nhiên có ý tưởng bất chợt. Cô gái này ngủ một giấc thì không nhớ gì hết. Nó không có nghĩa là bạn có thể làm bất cứ điều gì bạn muốn. Hôm đó Tiểu Điệp cầm nặng mới đến nhà anh ta, nói với anh ấy: báo sắp đến rồi, tôi đã làm cho bạn một cái nặng mới. Sau đó hắn bị lão độc thân kéo vào nhà. Mỗi ngày, cô ấy lấy nặng mới tặng cho người chú quẻ quạt. Mỗi ngày hắn đều bị người chú đó kéo vào nhà. Mỗi ngày hắn đều phải ở trong phòng đó khóc lóc, chịu đựng nỗi đau xé nát trái tim. Trái tim con người rốt cuộc phải chịu đựng bao nhiêu lần đau đớn mới có thể chớt. Ít nhất Tiểu Điệp đã chịu đựng hơn 800 lần. Nhưng khi tỉnh dậy, cô ấy vẫn là người dễ thương đó. Cầm cây gậy mới vui vẻ chạy đến nhà chú. Tưởng tượng chú nhận được nặng mới trông vui vẻ. Mãi đến khi bụng cô ấy to lên mới xảy ra chuyện. Cha mẹ cô ấy khóc lóc đòi đưa lão độc thân ra tòa. Nhưng sự thật đâu có dễ dàng như vậy. Nạn nhân không nhớ. Ai có thể chứng minh cô ta bị ép buộc? Họ chỉ có thể chịu đựng sự sỉ nhục, đi phá bỏ đứa bé trong bụng Tiểu Điệp. Người ta nói rằng Tiểu Điệp đã phát điên vào ngày nó phá thai. Hắn không biết vì sao mình có thai. Hắn không biết vì sao mình lại phá thai. Hắn bị điên. Nhưng ngày hôm sau cô ấy đã quên tất cả, lại biến thành Tiểu Điệp vui vẻ. Trên giường bệnh, hét lên muốn đi tặng gậy cho chú. Con phải thông báo cho dân làng cẩn thận có bão. Theo thời gian, bố mẹ cô ấy cũng không định kiện nữa, miễn là bọn côn đồ nhớ trả tiền là được. Tôi là thợ xăm. Hôm nay, khi tôi đang làm việc, cửa bỗng nhiên bị đẩy ra. Là Tiểu Điệp vào rồi. Tôi biết cô ta sẽ cởi quần áo. Tôi bảo khách tránh trước một chút. Tiểu Điệp quay lại và cởi quần áo. Trên lưng cô là một con phượng hoàng rực rỡ, mà trên người con phượng hoàng kia còn khắc tên tôi. Lúc tôi đang ngơ nhìn thấy thứ này, nhưng tôi không nhớ mình đã từng xăm. Đây có phải là hình xăm của bạn không? Vâng, tại sao tôi có một hình xăm? Và tại sao lại có hình xăm tên của bạn? Tôi thở dài, đưa cô ta vào phòng ngủ của tôi. Hắn hơi hoảng sợ, và tôi lấy một cuốn nhật ký ra khỏi ngăn kéo, đưa cho cô ta. Cô ta mở nhật ký ra, nụ cười trên mặt cô đọng lại. Tôi ra khỏi phòng và đóng cửa lại. Trong phòng, tiếng khóc của những Tiểu Điệp đều đau lòng. Đó là nhật ký của cô ấy, ghi lại sự sỉ nhục và tra tấn mà cô ta phải chịu sau khi xảy ra tai nạn. Khi tôi mở cửa, hắn đã ngồi trên mặt đất khóc không thở được. Một lần cô bị bắt nạt, gặp tôi, cầu xin tôi gọi ông Can. Tôi không muốn giúp cô ấy, bởi vì hơn một nửa số đàn ông trong làng đã bắt nạt cô. Nếu tôi dám giúp cô, cả nhà tôi sẽ bị dân làng rớt chớt. Tôi biết, tôi viết hết trong nhật ký rồi. Khi Tiểu Điệp cầu xin tôi gọi ông Can, tôi đã khuyên cô ta từ bỏ, bởi vì tôi nghĩ đây là tình huống phải thua. Nhưng một người mà mỗi ngày đều quên, không thể nào thắng được nhiều người như vậy. Tôi thậm chí đã nói với cô ta, bạn có thể đi rớt chúng, tự kết liễu, để mọi người có thể chớt cùng nhau. Nhưng Tiểu Điệp lại chọn con đường khó khăn nhất. Đó chính là pháp luật. Tôi không muốn chớt cùng họ. Người làm chuyện xấu là người khác, nhưng tôi muốn sống tốt. Tôi không muốn đổi mạng với kẻ xấu. Cô ấy quyết định xăm mình. Nhắc đến bản thân, mỗi ngày đều phải tìm tôi xem nhật ký một lần. Tôi mở tủ ra, lấy ra một cái receiver. Đây là những video cô bị bắt nạt. Cô đã cài đặt camera trong nhà họ, chụp lại những hình ảnh nhục nhã nhất của mình. Bởi vì cô đã thề, cô sẽ bắt họ phải trả giá. Tiểu Điệp ôm nhật ký, lạc hồn lạc phách khó khăn, chẳng lẽ còn lại một người, cái gã độc thân ra quẻ đó. Tôi thở dài. Tôi từng nghĩ đây là con đường không thể, nhưng cô ấy thực sự muốn làm được. Tôi có nhật ký. Sau bữa ăn thuận miệng nói đừng khóc nữa. Cô khóc mệt mỏi, ngủ thiếp đi, thức dậy sẽ quên. Sau đó kiểm tra lại nhật ký, sẽ lại tàn nát cõi lòng. Tại sao cô giúp tôi giữ đúng vào nhật ký? Nếu bị phát hiện, cô sẽ bị trúng rớt. Tôi nhìn nhật ký, cũng không tìm thấy lý do gì để cô giúp tôi. Tôi không nói gì. Tất nhiên rồi, bởi vì một hành động tốt, tôi có thể bị rớt. Tiểu Điệp thấy tôi không trả lời cô ta, lau nước mắt đi, nghiêm túc đấy. Tôi đi mua camera giám sát cuối cùng rồi. Nếu cuối cùng tôi thành công,
Tôi nhất định sẽ trả ơn cô. Tôi muốn nói không cần trả ơn, chỉ hy vọng cô có thể thành công. Nhưng Tiểu Điệp đã thất bại. Đêm đó tôi đang ngủ. Cửa hàng dưới lầu bỗng nhiên rất ồn ào. Tôi nghe có người la hét, đập vỡ cửa hàng của tôi. Tôi vội vàng giấu nhật ký và bằng chứng trước. Lát nữa tôi đi ra, tôi thấy dân làng xông vào cửa hàng của tôi. Mọi thứ trong cửa hàng đều bị đập vỡ. Tôi có linh cảm xấu. Kết quả đã có người xông lên rồi, lấy cái xẻng và đập vào đầu tôi. Bố mẹ tôi nghe thấy tiếng hét thoát ra. Bố tôi đứng trước mặt tôi, nhưng dân làng không dừng lại. Ông đã ngã trong máu. Tôi mới biết chuyện Tiểu Điệp bị lộ. Rõ ràng thành công đã gần kề, nhưng bởi vì một người hoàn toàn không liên quan gì nên bị lộ ra ngoài. Chủ cửa hàng thiết bị điện tử nhìn Tiểu Điệp xinh đẹp, lại mua nhiều camera như vậy, đã từng hỏi cô ta mua để làm gì. Tiểu Điệp không dám nói thật, cứ nói là dùng cho an ninh. Ông chủ nghĩ Tiểu Điệp hẳn là dùng ở nhà mình. Hắn đã xâm nhập vào những camera này, hy vọng có thể nhìn thấy Tiểu Điệp đang tắm hoặc hình ảnh không mặc quần áo ở nhà. Kết quả hắn nhìn thấy tất cả nỗi đau của Tiểu Điệp. Anh ấy cảm thấy rất tuyệt. Thế giới bị sao vậy? Một điều tuyệt vời như vậy sẽ xảy ra. Anh ấy xem những thứ này mỗi ngày, mỗi lần Tiểu Điệp đến mua camera. Hắn đang nghĩ trong lòng, người mặc trước mặt thành khiết như vậy, nhưng riêng tư tôi đã thấy rõ mọi thứ về bạn từ lâu rồi. Tiểu Điệp xinh đẹp, hắn nhìn nhiều quá, mất hứng thú với vợ nhà mình. Bà chủ đặc biệt nghi ngờ. Một ngày hắn không nhịn được. Lúc chồng đi vệ sinh với, bà xông vào thư viện. Bà chủ nổi điên rồi, nhưng bà ta không chọn gọi ông can, mà là công khai video của Tiểu Điệp, gửi đến nhóm gia đình. Kết quả là bố mẹ chồng đã chết lặng. Bên trong có mấy người đàn ông, hình như là họ hàng ở làng gần đó. Họ nhanh chóng báo tin cho người thân. Lúc này làng biết hết rồi. Những người đó nhanh chóng bắt được Tiểu Điệp. Những gì họ đã làm với Tiểu Điệp sau đó, tôi không thể quên từng chi tiết. Có mấy người đàn ông biết máy tính, hỏi xem tệp video của Tiểu Điệp ở đâu. Tiểu Điệp không nói một lời. Những người này từng ôm Tiểu Điệp. Tham lam nói bạn thật đẹp. Bây giờ họ nhấc chân lên, đá mạnh vào đầu Tiểu Điệp. Những người này tát vào khuôn mặt xinh đẹp của cô ấy, đá cô ấy, đạp eo, dùng gậy đập vào chân dài trắng như tuyết của hắn. Tiểu Điệp chớt không mở miệng. Lúc này một người phụ nữ vội vàng nói đừng đánh nữa. Một khi đánh cô ta quên hết rồi. Còn nói gì nữa? Đàn ông không biết cách tra tấn phụ nữ, nhưng những người phụ nữ này biết. Họ giữ Tiểu Điệp lại, lấy một cái kìm kẹp móng tay của Tiểu Điệp. Tiểu Điệp vốn định giãy giụa, phát ra tiếng hét đau lòng, đột nhiên tỉnh lại. Rõ ràng là hắn đang chịu đựng nỗi đau, nhưng vẫn cứng rắn không mở miệng. Tôi là ánh sáng duy nhất trong cuộc đời cô ấy. Hắn chớt cũng không muốn tố cáo tôi, nhưng Tiểu Điệp không từ bỏ tôi. Tôi nói, điều gì khiến các người nghĩ tôi và cô ta cùng phe? Tôi mở quầy hàng đối diện nhà. Tôi thấy cô ấy đến với cô mỗi ngày. Tiểu Điệp chỉ có ký ức trước đây. Lúc đầu cô ấy không quên cô, tại sao đột nhiên đổi thành mỗi ngày đều đến? Hai người chắc chắn có liên lạc. Tôi giải thích rằng tôi đã từng trói Tiểu Điệp lại, bắt nạt cô ấy hết lần này đến lần khác. Hình xăm trên người hắn. Tôi đã nói với mọi người tôi là một kẻ biến thái. Tiểu Điệp thường ở trong phòng tôi, bị bắt nạt đến mức bật khóc. Tôi muốn cô ấy nhớ đến tôi mỗi ngày. Hỏi tôi, như vậy mỗi ngày đều có thể bắt nạt hắn. Mẹ tôi, tê liệt ngồi trên mặt đất ngơ ngác nhìn tôi. Chắc bà ta không ngờ hắn sẽ có một đứa con gái kinh tởm như vậy. Mọi người đều kinh ngạc. Cuối cùng cũng có hàng xóm làm chứng cho tôi. Tôi thường nghe tiếng phụ nữ khóc trong phòng tôi. Nghe có vẻ như tôi đang đau đớn. Dân làng mới nghĩ tôi là đồng loại. Mọi người thảo luận xem phải làm gì. Cuối cùng hay là lão già độc thân quẩy quạt cắn răng, nói là không biết chứng cứ ở đâu. Hãy để cô ta chớt, không có bằng chứng. Người chớt không báo ông can, kệ bố mẹ nó. Hãy để hắn chớt hôm nay. Mọi người nghe xong đều cảm thấy đây là một cách. Họ gọi bố mẹ của Tiểu Điệp, luôn quyết định cho cha mẹ một khoản tiền, chôn Tiểu Điệp trên núi sau làng. Có rất nhiều ngôi mộ cũ, tùy tiện đào một cái mộ nhét vào. Cha mẹ của Tiểu Điệp đồng ý, nhưng muốn mọi người hứa giúp xây nhà mới cho con miễn phí. Điều kiện này, mọi người đều đồng ý. Lão độc thân bỗng nhiên nhìn ta, lạnh lùng nói tôi không tin hắn. Nhiều người ở đây không tin. Cô theo chúng tôi lên núi, ông đã chôn cô ta. Tại sao tôi phải làm thế? Bởi vì đây là cơ hội duy nhất để chứng tỏ bản thân. Nếu không cô sẽ chết cùng với nó. Mọi người vừa nghe đều liên tục gật đầu. Tôi nhìn lại bố tôi, khó khăn đứng lên, cũng che đầu, mặt đầy khóc lóc. Không có cách nào khác, tôi chỉ có thể đồng ý với yêu cầu này. Vì sự an toàn, mọi người cố ý đi đến nơi hẻo lánh nhất. Sau khi đến địa điểm, một người đàn ông đặt Tiểu Điệp, kéo nó ra khỏi túi. Và tôi đang quan sát môi trường xung quanh. Tôi có thể chôn Tiểu Điệp trước không? Sau đó quay lại đường khác và cứu cô ta ra. Trong khi tôi đang suy nghĩ, đầu của tôi đột nhiên truyền đến một cái đau khổng lồ. Lão độc thân cầm xẻng, đập mạnh vào đầu tôi. Tôi ngã xuống đất, đầu đau nhức mê man. Mày thật sự nghĩ mày đã lừa được tao? Tôi biết mày là người thế nào.
Một vài người dân trong làng cùng đến khiêng chúng tôi, đưa tôi và Tiểu Điệp hôn mê vào mộ cũ. Trong ngôi mộ, họ bắt đầu lấp đất xung quanh. Tôi có thể cảm thấy Tiểu Điệp đang sợ hãi, yên lặng vỗ lưng hắn an ủi hắn. Tôi nói với cô ta mọi chuyện sẽ qua. Quả nhiên không lâu sau bên ngoài đã có tiếng gọi ông Can. Có người gọi ông Can, phải, đó là bố mẹ chúng ta. Bởi vì tôi biết tôi nói càng tàn nhẫn, bố mẹ tôi sẽ càng biết. Tất cả đều là giả, bởi vì họ biết tôi là ai. Cảnh sát nhanh chóng kiểm soát hiện trường. Tôi đã gọi ông Can. Đúng vậy, bằng chứng tôi đưa cho tôi Tiểu Điệp, gói trong túi nhựa, vào dạ dày, bởi vì tôi biết chỉ có nơi này. Những người đó không ngờ tôi đã đưa bằng chứng cho ông Can. Hơn một nửa dân làng bị bắt. 5 người trong làng phản bội án tử hình, 8 người phản bội 10 năm. Những người còn lại đã phản bội trong 3 đến 7 năm. Khoảng nửa năm sau, tài khoản của tôi đột nhiên nhận được 2 triệu. Không cần nghĩ, tiền bồi thường của Tiểu Điệp chắc chắn đã đến rồi. Tôi vốn không muốn, nhưng nhà tôi không thể ở trong làng nữa. Vì vậy, tôi đã dùng số tiền này để mua một căn hộ trong thành phố. Số tiền còn lại mở một tiệm xăm. Có lẽ là vài năm nữa, Tiểu Điệp lại xuất hiện. Cô ấy mặc một chiếc váy hoa tươi mát và thanh lịch, đội một chiếc mũ dễ thương, cười nhìn tôi. Đến giúp tôi xăm đi. Hay là trước tiên giúp bạn xóa hình Phượng Hoàng, xóa tên tôi đi. Không cần, đổi màu sắc thôi, đẹp hơn đi.